Em nghe nói Praha ở Cộng hòa Séc đẹp lắm hả anh? Ồ, đúng rồi. Hi guys, it's Three from Vietnamese. In today's video, I will talk to one of my favorite students who has traveled around many countries compared to me. And now he has lived in Đà Nẵng for 2.5 years. So watch the video to get some ideas for the next holiday. Chào anh, em cảm ơn anh vì anh đã đến với câu Vietnamese. Bây giờ anh có thể giới thiệu một chút về anh được không? Anh tên là Andrew. Anh 29 tuổi. Anh là người Mỹ. Như anh sống ở Việt Nam 3 năm rồi. Vậy anh thích làm gì khi rảnh? Anh thích viết, đọc sách. Nhưng anh thích nhất là đi lịch. Vậy anh có thích học tiếng Việt không? Có. Ok, vậy bây giờ tụi mình sẽ nói về đi du lịch. Vậy lần đầu tiên anh đi du lịch là khi nào? Khi anh 18 tuổi, gia đình anh đi Ireland. Đó là lần đầu tiên anh đi nước ngoài. Vậy anh có thích Ireland không? Có. Anh thấy Ireland như thế nào? Ireland đẹp lắm. Sau khi đi Ireland về, suy nghĩ của anh thay đổi rất nhiều. Anh rất thích kiến trúc và phong cảnh của Ireland. Nó rất khác biệt, cho nên anh quyết định đi đến nhiều nơi trên thế giới. Anh đã đi du lịch bao nhiêu nước rồi? Anh đã đi đến khoảng 25 nước rồi, chủ yếu là châu Âu và châu Á. Anh kể tên một vài nước được không? Anh đã đi Cộng hòa Séc, Áo, Thái Lan, Iran, Nhật Bản và Thổ Nhĩ Kỳ. Em nghe nói Praha ở Cộng hòa Séc đẹp lắm hả anh? Ồ, đúng rồi, đẹp lắm. Vậy đi đến 25 nước rồi thì vì sao anh chọn Việt Nam để sống? Anh bắt đầu hiểu cuộc sống và con người Việt Nam. Văn hóa Việt Nam khác Mỹ lắm. Anh thấy mỗi ngày ở đây đều thú vị. Cho nên anh quyết định sống ở đây. Anh thích nhất là nước nào? Georgia. Georgia. Georgia là một bang của Mỹ và cũng là một nước ở gần Nga, đúng không? Đúng rồi, ở đây không có nhiều khách nhưng con người rất thân thiện, đồ ăn rất ngon và phong cảnh rất đẹp. Vậy á, thì nước tiếp theo mà anh sẽ đến là nước nào? Có thể sau này anh đi Indonesia. Bali? Không phải Bali. Bali có nhiều khách du lịch quá. Đảo Sumatra và Sulawesi thú vị hơn. Anh có tiếc khi chọn đi du lịch lúc còn trẻ không? Tất nhiên là không rồi. Anh vui vì anh đi theo đam mê. Nếu chúng ta có cơ hội du lịch và trải nghiệm văn hóa mới thì thế giới sẽ tốt đẹp hơn. Đúng rồi, em cảm ơn anh đã đến đây nói chuyện với em hôm nay. Không có gì. Thank you for watching our video. We hope you like it and have some ideas for your next holiday. Don't forget to like, share and subscribe to our channel. To learn more about us, visit our website. I put the name here. And now, tạm biệt và hẹn gặp lại. Hẹn gặp lại.